Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trước khi đến với video hôm nay, hãy cho Thế giới hôm nay hỏi, bạn từng đến Nhật Bản bao giờ chưa? Bạn có ý định sẽ đi học hoặc đi làm ở Nhật không? Comment xuống cho mọi người biết nhé. Nếu nói Ấn Độ là hành tinh khác, thì Nhật Bản nó cũng vậy các bạn à. Ở Nhật Bản, bạn sẽ gặp những việc hết sức điên rồ, nhưng với người Nhật thì đó rất bình thường. Phần 1 mình đã giới thiệu với các bạn những điều điên rồ như bánh đĩa 18 cọng được bán khắp nơi, những cửa hàng không một nhân viên, người mua sẽ tự lấy hàng, tính tiền và bỏ tiền lại. Hay ở Nhật có một nghề hết sức là bá đạo, đó là Oshiya, chuyên đẩy người vào tàu điện ngầm. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá tiếp phần 2 video Thế giới sốc này 15 điều điên rồ ở Nhật Bản nhé. 15. Làm về sớm nhận được tiền. Thoạt nghe thì điều này có vẻ sai sai, thế nhưng không có gì là không thể tại đất nước Nhật Bản. Các bạn cũng biết rồi đó, người Nhật Bản có thể được xem là những người làm việc chăm chỉ nhất thế giới. Nhân công nước này thường ngủ ít, trong khi làm việc thêm nhiều giờ hơn ở bất cứ nước nào khác. Mà điều này lại là nguyên nhân làm gia tăng các vụ tự tử do công việc. Vậy nên, từ sự phát động của chính phủ, một số công ty đã khuyến khích nhân viên ngủ chậm nhiều hơn ở ngay bàn làm việc của họ, hoặc trong các khu vực nghỉ trưa dành cho nhân viên. Tắt hết đèn tại trụ sở làm việc để nhân viên về nhà sớm, còn lo cho gia đình và nhiều thứ khác. Tất nhiên là họ vẫn được nhận lương như thường. Chắc hẳn như bạn hy vọng Việt Nam cũng áp dụng điều này đúng không nào? 14. Nhà hàng chuyên phục vụ sai món. Restaurant Omit Taken Orders, nhà hàng của những món ăn bị phục vụ sai, ra đời vào năm 2017. Điều đặc biệt là các nhân viên phục vụ trong nhà hàng đều là người cao tuổi và mắc bệnh mất trí nhớ Alzheimer. Do vậy khi bạn đến đây mà gọi một ổ bánh mì nhưng được phục vụ một cái bánh pizza thì cũng không nên ngạc nhiên nhé. Mọi món trong thực đơn đều rất ngon. Vì vậy bạn không phải lo lắng về việc món ăn bạn gọi bị phục vụ nhầm. Kể từ khi nhà hàng hoạt động, ước tính 37% đơn đặt hàng đã bị nhầm lẫn. Nhưng 99% khách hàng đều tự nhận rằng mình rất hài lòng. Ý tưởng sáng tạo và nhân văn này đã đem lại cho nhà hàng những phản hồi tích cực cùng với nhiều giải thưởng trong và ngoài nước. Có thể kể đến như giải bạc tại Liên hoan sáng tạo quốc tế Cannes Lions 2019, giải bạc tại giải thưởng quốc tế London, giải Grand Prix tại ACC Tokyo Creativity Awards 2019. 13. Quán ăn cho khách đợi 30 năm. Hồi giờ bạn đi ăn quán nào đông mà phải chờ chưa? Và bạn phải chờ lâu nhất là bao nhiêu thời gian? Hãy comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Nhưng cho dù bạn có từng đợi lâu đến mấy, chắc chắn cũng không bằng một quán ăn ở Nhật. Quán ăn nổi tiếng mở cửa vào năm 1918, chuyên bán thịt bò Kobe. Món tủ trong thực đơn của quán là Kiwami Croquette. Món ăn này gồm thịt bò Kobe A5, khoai tây, hành tây của vùng Hyogo, bột mì chiên xù. Do quá trình chế biến món bánh rất công phu, nên mỗi ngày tiệm chỉ làm được khoảng 200 chiếc bánh. Theo chủ quán ăn cho biết, lịch giao hàng của cửa hàng đã lên đến năm 2052. Điều đó có nghĩa là nếu bạn đặt bánh bây giờ, thì bạn sẽ phải đợi dài cổ đến 30 năm sau mới được thưởng thức chiếc bánh. 12. Văn hóa Senton. Đây là văn hóa tắm chung ở Nhật, ở các điểm du lịch hoặc các spa. Bạn sẽ khó có thể tìm thấy ở quốc gia nào mà người ta sẽ khỏa thân tắm chung cả nam lẫn nữ. Khi đi tắm, mỗi người chỉ mang theo một chiếc khăn bông nhỏ để che chỗ nhạy cảm. Vấn đề kỳ lạ là không ai cảm thấy xấu hổ hay khó chịu. Khi hỏi những cô gái Nhật thì họ thấy việc tắm chung khỏa thân hết sức bình thường. Họ thậm chí còn nghĩ nếu mang nhiều quần áo sẽ rất bất tiện, không thoải mái, thậm chí là kém vệ sinh. Nhưng trái lại, điều này có thể sẽ gây ngượng cho các bạn đến từ quốc gia khác. 11. Cưới búp bê tình dục. Nhật Bản có lẽ là quốc gia duy nhất trên thế giới có ngành công nghiệp tình dục phát triển. Búp bê tình dục ngày càng trở nên phổ biến, chúng được rao bán khắp nơi. Ngày càng có nhiều đàn ông Nhật chọn sống với những người vợ búp bê. Họ ăn ngủ, tắm, đi du lịch, dẫn búp bê đi biển, đi dạo phố, tâm sự cùng nhau. Ngoài búp bê tình dục, họ còn cưới những loại búp bê hay nhân vật mà mình yêu thích. Nói chung, hiện tại ở Nhật, xu hướng các đấng mày râu yêu búp bê hơn người rồi các bạn à. Mà đồ vật thì sẽ hết hạn sử dụng đúng không? Và bạn biết họ sẽ làm gì với những con búp bê này không? Ở Nhật, có hãng dịch vụ đám tang cho búp bê tình dục các bạn có tin nổi không? Chúng được đặt vào quan tài và trang trí vòng hoa. Đám tang cũng rất chỉnh chu với nến, hoa, đoàn người đưa tiễn. Tất nhiên là sau khi tiễn vong em búp bê này thì họ sẽ thực hiện lễ cưới em búp bê khác theo sở thích của mình. 10. Điều kỳ lạ khi đi học ở Nhật.
Tại Việt Nam hay một số quốc gia khác thì việc học sinh điểm thấp hoặc không đủ để lên lớp thì sẽ bị học lại và không được lên lớp. Tuy nhiên tại Nhật Bản thì không bao giờ có chuyện này xảy ra. Những học sinh dù có bị điểm thấp thế nào thì vẫn sẽ được lên lớp và được có mặt trong buổi lễ tốt nghiệp của trường. Điểm số đối với học sinh Nhật Bản chỉ quan trọng trong khi xét tuyển vào trung học và đại học mà thôi. Còn giai đoạn tiểu học, người Nhật chú trọng dạy cho trẻ về nhân phẩm, văn hóa ứng xử, tình yêu thương và câu nói cảm ơn. Bên cạnh việc không có học sinh nào ở lại lớp, thì việc ngủ gật trong lớp cũng được xem là một nét văn hóa độc lạ ở Nhật Bản, bởi thầy cô sẽ không bao giờ la mắng những học trò sụp mí mắt ngay trong lớp học. 9. Ayumi Takada. Đây là cô gái có siêu năng lực dị nhất thế giới, đến từ Tokyo, Nhật Bản. Ayumi Takada được so sánh với Elastic Girl của The Incredibles vì khả năng kéo dài dái tai của mình. Được trời sinh có đôi tai dài 5cm, sở hữu khả năng độc lạ, Ayumi có thể cuộn tròn phần dái tai để cầm nắm đồ vật, như thể đó chính là cánh tay thứ ba của mình. Cụ thể thì Ayumi có thể dùng nó để cầm gậy tự sướng điện thoại, cầm ô che mưa, giữ bút viết thư pháp điêu luyện và nhiều đồ vật khác. Trong các bạn, ai có tài năng làm được như cô gái này không? Nhớ để lại ý kiến của mình trong phần bình luận nhé. 8. Toilet ở Nhật. Người Nhật sạch sẽ thì cả thế giới đều biết, nhưng bước chân vào nhà vệ sinh ở Nhật Bản, bạn sẽ phải trầm trồ, ngưỡng mộ vì chúng không khác gì chốn thiên đường. Toilet của người Nhật thường được thiết kế tách biệt với phòng tắm. Các bể xí đều được trang bị rất tối tân, hiện đại, có hệ thống xả nước, phun rửa, sưởi ấm tự động. Thậm chí nó còn có cả ứng dụng để bạn có thể tìm nhà vệ sinh công cộng một cách nhanh chóng khi cần giải quyết nỗi buồn. Và ở đất nước này cũng có nhiều thiết kế toilet kỳ lạ, có thể kể đến như toilet giữa bể cá, toilet trong suốt. Không biết là có bạn nào đủ can đảm để đi trong những cái toilet có phần điên rồ này không nhỉ? 7. Không ưu tiên người già. Nếu từng có dịp đặt chân đến Nhật Bản, hẳn bạn sẽ choáng ngợp trước các cư xử tôn trọng, khuôn phép của con người nơi đây. Tuy nhiên khi đi trên các phương tiện công cộng, bạn sẽ dễ dàng bắt gặp cảnh tượng người già phải đứng, trong khi người trẻ tuổi lại ngồi mà không nhường ghế. Vấn đề này không phải là do người ta không được giáo dục về phép lịch sự tối thiểu, mà vì ở mỗi quốc gia nó sẽ có một nét văn hóa riêng. Hành động cố nhường chỗ cho người già ở Nhật thì được coi là sự khinh thường đối với họ. Hơn nữa, người Nhật vốn rất coi trọng sự bình đẳng. Ai lên tàu trước sẽ là người có ghế. Lòng tự trọng cao khiến họ không cho phép mình được người khác nhường nhịn hay đòi hỏi quyền lợi từ ai. Vậy nên khi đến Nhật Bản, nếu di chuyển trên các phương tiện công cộng, bạn đừng cố nhường chỗ cho người cao tuổi, nếu không muốn bị coi là bất lịch sự nhé. 6. Ba lô mèo. Nhìn thì tưởng rằng một con mèo thật được chủ nhân yêu mến mang theo bên mình, nhưng bạn nghĩ sao nếu đây chỉ là một chiếc ba lô? Sản phẩm độc đáo này được làm thủ công bởi bà nội trợ Nhật Bản Miho Kasumi tại tỉnh Fukui. Những chiếc túi được khâu bằng tay, có những hình chú mèo với bàn chân màu hồng, đôi mắt to long lanh và đuôi đầy lông. Kasumi đã tạo ra các bản sao giống y thật của mèo Ba Tư, Munchkin và British Shorthair. Và tất nhiên để làm chiếc túi không dễ dàng gì, mọi thứ đều được làm thủ công, tỉ mỉ từng chi tiết. Mất khoảng 1 tuần để thiết kế và từ 1 đến 3 tháng để làm ra một sản phẩm. Một chiếc ba lô mèo có giá khoảng 1.000 đô, tương đương 23 triệu đồng. 5. Luôn tặng chủ nhà một món quà. Tặng quà là một trong những nét đẹp trong văn hóa ứng xử của người Nhật, thể hiện sự hiểu biết trong các mối quan hệ giữa con người với con người. Đến với đất nước Nhật Bản, khi ai đó mời bạn đến nhà chơi, theo phong tục thì bạn còn phải mang theo quà. Nó có thể là đặc sản, đồ ăn từ quê hương của bạn hoặc một thứ gì khác. Các món quà không nhất thiết phải mắc tiền, nhưng phải được gói bọc cẩn thận, đẹp mắt, tránh giấy quá sáng màu và không để người nhận nhìn thấy. Không nên xách bịch, càng không để quà trong bịch nhựa nhé, vì đó cũng được xem như một việc thất lễ. 4. Khách sạn con nhộng. Nhắc đến Nhật Bản, chắc hẳn bạn nào đã đến đây du lịch sẽ biết đến khách sạn với mô hình con nhộng hết sức độc đáo. Khách sạn này ra đời nhằm giải quyết nhu cầu lưu trú giá rẻ dành cho người dân và đặc biệt là khách du lịch Nhật Bản. Khách sạn là những hình hộp khối xếp chồng lên nhau từ 2 đến 3 tầng. Bên trong mỗi hộp đều có một tấm nệm, đồng hồ báo thức, máy điều hòa loại nhỏ, đèn, wifi và một tấm rèm che trước cửa để đảm bảo sự riêng tư. Ngoài ra thì Nhật Bản còn xây tháp con nhộng Nakagin. Đây là khu phức hợp nhà ở và văn phòng làm việc.
Bên trong tòa nhà có đến 140 phòng nhỏ với diện tích khoảng 18 m². Mỗi phòng được xếp chồng lên nhau như kén con nhộng. Tháp này được lọt vào danh sách 5 công trình kiến trúc đặc sắc tại Tokyo ở thế kỷ 20. 3. Văn hóa đúng giờ. Người Nhật rất nghiêm khắc với bản thân về chuyện giờ giấc. Có lẽ vì thế mà họ luôn là người đi trước. Và vận nước của Nhật Bản đã thay đổi kỳ diệu chỉ từ tiêu chí này. Ở Nhật Bản, mỗi giây đều quý như vàng, nên thời gian biểu của xe buýt, xe điện hay tàu ngầm cũng chính xác đến từng giây. Người Nhật luôn đúng giờ trong công việc hàng ngày, đặc biệt là giờ hẹn, giờ đi làm, giờ dự tiệc hoặc giờ tham dự một buổi họp. Hẹn nhau là không sai dù chỉ 1 phút. Dù trời lạnh 2 đến 3 độ, nhưng cô giáo hay học sinh đều đúng giờ đến lớp. Thậm chí giám đốc hãng tàu điện ngầm phải xin lỗi ríu rít khách hàng vì tàu khởi hành sớm hơn 25 giây. Chính vì điều này mà không quá bất ngờ khi Nhật có tới 2 hãng hàng không đúng giờ nhất thế giới là Japan Airlines và All Nippon Airways. 2. Rót rượu. Ở Việt Nam có một kiểu nhậu, mỗi ông ôm một chai rồi tự rót cho bản thân. Chuyện quá ư là bình thường. Nhưng ở Nhật, bạn sẽ bị coi là bất lịch sự nếu tự rót rượu cho bản thân mình. Nghe kỳ quặc lắm đúng không? Nhưng đây là văn hóa Nhật Bản. Hãy để cho người khác rót rượu cho mình. Uống một ngụm xong thì đáp lễ rót lại cho họ. Nếu bạn đang ở trong bàn tiệc, đừng uống ly của mình cho tới khi tất cả mọi người đều có ly trước mặt. Và còn nữa, trước khi thưởng thức đồ uống, hãy chờ một ai nói kanpai, nghĩa là chúc vui vẻ trước đã. Các bạn hãy nhớ nhé. 1. Nhà thổ. Nhà thổ trên thế giới rất nhiều, có thể kể đến như Amsterdam của Hà Lan, Bangkok Thái Lan, Antwerp Bỉ. Nhưng ở Nhật lại có nhà thổ rất khác, nhà thổ búp bê tình dục. Các bạn đã nghe nói đến loại hình này chưa? Nghĩa là tiếp viên ở đây toàn là búp bê thôi, nhưng nó lại rất hút khách nhé. Người ta sẵn sàng bỏ tiền ra để lựa chọn một em búp bê vừa đẹp, vừa ngoan ngoãn. Chúng không biết càu nhàu và gian dối. Sự hưởng thụ tuyệt vời thế còn gì bằng. Nếu bạn nào cần làm khi bước vào nhà thổ búp bê tình dục là nói cho nhân viên biết bạn muốn một con búp bê như thế nào, về màu mắt, màu tóc, quần áo. Sau đó, bạn sẽ được đưa vào một căn phòng đã được chuẩn bị sẵn. Lúc này thì chỉ còn tận hưởng thôi. Điều điên rồ nào ở Nhật Bản làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!